Trời ơi, ngủ ngồi luôn kìa. Đi ra ngủ ngồi đây, hả? Ăn xong rồi cứ hơ ngủ. Nè máy ẩm rồi ngủ đây. Nè hát cái câu à, nè hát cái câu à. Buồn ngủ rồi anh. Chưa kịp nằm luôn. Hát cái câu à. Cái đầu bị mũi đớp là gì chết kìa em. Dạ, bị mũi đớp. Rồi. Ơi vô bà nội cho nằm đi, tội nghiệp quá nè. Bà nội cho nằm đi. Ngồi ngủ luôn à. Dựa vô bà nội luôn. Cũng chưa dễ ngủ ha. Ngủ lắm anh. Ngủ cái hát không được. Nhìn thấy giống con mèo con. Hay là mèo vậy? Con tư ngủ mà. Lại ghẹo. Con ngủ mà. Con ngủ mà ghẹo con hả con? Thì dễ ngủ đi con. Nãy giờ ngủ rồi.